thiệp chúc mừng năm mới 2023, những lời chúc Tết hay và ý nghĩa nhất. Chúc bạn năm mới có 12 tháng phú quý, 365 ngày phát tài, 8.760 giờ sung túc, 525.600 phút thành công và 31.536.000 giây vạn sự như ý. Tiền đầy túi, tim đầy tình, xăng đầy bình, gạo đầy lu, muối đầy hũ, vàng đầy tủ, sức khỏe đầy đủ. Happy New Year! Tết nhớ đến nhà mình để ăn kẹo nha. Happy New Year 2023! Happy New Year 2023, cuộc sống của anh. Chúc em một năm mới với tiếng cười, niềm vui và hạnh phúc. Chúc ông bà một tô như ý, chúc cô chú một chén an khang, chúc anh chị một dĩa tài lộc. Bánh chưng xanh, bên dưa hấu đỏ, cành mai vàng, bên càng đào tươi. Tết năm nay, bé thêm một tuổi, chúc ông bà sức khỏe nhiều nhiều, nay bé lớn rồi bé không thích lì xì. Kính chúc ông bà sống lâu trăm tuổi, mùa xuân đến con, cháu xin chúc ông bà một năm mới nhiều may mắn, sẽ sống lâu thật lâu vui cùng con cháu ạ. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong vườn chảy ra, Tết này cúi chúc mẹ cha một năm sức khỏe thuận hòa gió mưa. Công ơn cha mẹ biển sâu, con xa trả hết mái đầu phơ phơ, xuân về cho phép con thơ, kính chúc cha mẹ thọ như tiên trời. Nhân dịp năm hết Tết đến, con xin chúc bố mẹ và gia đình mình có một năm mới giàu sức khỏe, nhiều niềm vui, thành công trong công việc. Con sẽ cố gắng học tập thật tốt để không làm bố mẹ thất vọng, gắng ra trường kiếm được công việc thật tốt bù đắp hàng chục năm trời công nuôi dưỡng của bố mẹ. Một mùa xuân nữa con không về ăn Tết cùng ba mẹ và các em, con buồn lắm. Con kính chúc gia đình mình luôn mạnh khỏe, tràn đầy niềm vui và hạnh phúc đong đầy. Con nhớ ba mẹ và các em nhiều lắm lắm. Nếu không có mặt trời, sự sống trên trái đất có thể vẫn diễn ra, nhưng nếu không có mẹ, con người sẽ chẳng thể còn trái tim để yêu thương nữa. Mẹ yêu, năm mới con kính chúc mẹ an vui và luôn mạnh khỏe, con yêu mẹ nhất trên đời. Một khắc duyên đầu ta gặp gỡ, trăm năm tình cuối mãi không xa. Trên trái đất có 7 tỷ người, và anh không hiểu vì sao anh chỉ nhắn tin cho mỗi mình em. Có lẽ vì 6.999.999.999 người còn lại không thể thay thế được em. Happy New Year, my love. Em bị triều đình tòa án vì đã bước vào ước mơ của anh, đánh cắp trái tim anh và cướp đi mọi cảm xúc trong anh. Em bị kết án chung thân cùng anh mãi mãi. Em có gì biện hộ không? Hãy giữ mãi nụ cười trên môi nhé em. Em có biết là em rất dễ thương khi em cười không? Năm mới hãy cho anh cơ hội được chăm sóc nụ cười đó nha em. Thuê bao quý khách đang dùng hiền đang bị một thuê bao khác để ý. Đề nghị quý khách chú ý, đặc biệt là trong mùa Tết này. Năm mới đến anh chúc em một năm mới ăn khỏe, ngủ khỏe và sức khỏe thì cực khỏe để yêu anh cùng cực cực khỏe. Ước gì anh được hôn em một miếng bây giờ cùng con à. Vợ yêu của anh à, anh và con chúc em luôn luôn mạnh khỏe, vui vẻ và ăn khỏe. Vợ ơi, cố gắng ăn nhiều vào nhé, yêu vợ nhiều lắm. Cảm ơn vợ đã vất vả vì bố con anh. Đầu năm vợ cùng chúc chồng chăm lo nhà cửa từ trong ra ngoài. Mỗi khi có lần vờ sai, nhanh tay, nhanh miệng, có ngay, làm liền. Mỗi khi tới tháng lãnh tiền, chẳng chờ vờ nhắc, giao liền, nhớ không. Ra đường bày đặt lông bông, về nhà có bữa em tông ra đường, vệ sinh thân thể xem thường, ban đêm là xẻo khỏi giường em ngay. Nếu làm tốt những điều này, thích gì cứ nói, vờ đây, sẵn chiều. Chúc các bạn có nhiều người để ý, tỏ tình nhiều ý, tiền nhiều năng kế, công việc vừa ý, điện cười mắt đi hí, sống lâu một tí. Chúc mừng năm mới, khỏe hơn Lý Đức, mạnh hơn G.E.O.R.V.K.Bus, giàu hơn Bill Gates, quyến rũ hơn John Wang, bí mật hơn Đêm Đầy Đường, may mắn hơn Xuân Tóc Đỏ. Năm mới 2023, chúc luôn hoan hỷ, sức khỏe bền bỉ, công danh hết ý, tiền vào bạc tỷ, tiền ra đi trĩ, tình yêu thả chứ, vạn sự như ý, luôn cười hi hi, cô nghĩ công hỷ.